quan sát này, để làm con rồng thì các bạn dọc cho tôi 4 cái lá bản 1 phân nhá. Đây là lá dừa nhá, lá dừa non này, các bạn để áng chừng 1 phân này, các bạn dọc cho tôi này. Dọc đều cho tôi cái bản lá 1 phân. Dọc lá này, dọc lá xong các bạn cắt một đoạn dây thép ra nhá, để các bạn làm cái phần xương của con rồng ấy. Cái dây thép này là để nó sau này mình uốn dáng dấp cho nó được như ý nhá. Các bạn đan phần đuôi trước này, phần đuôi thì các bạn đan đây là cái phần ngọn lá nhá, các bạn lấy ngọn lá này, các bạn đặt này, các bạn quan sát tôi này, bạn đặt vào nhá và đan này, đó, chụp vào này, nó giống như đan cái con rắn đấy nhá. Các bạn xem video con rắn hoặc con rùa tôi hướng dẫn đấy này, đây lại chụp vào tiếp này nhá. Đó. Tiếp tục này, các bạn bẻ bám sát cái mép lá này và bẻ hướng về phía đằng trước này, lại tiếp tục chụp vào này. Bên đây cũng vậy nhá, này, bẻ lên này, bẻ hướng về phía đằng trước này, lại chụp vào. Các bạn cứ lần lượt làm nhá, làm cho đến gần hết cái lá này nhá, bẻ lên này, bẻ hướng về phía đằng trước này, lại chụp vào này. Đó, bên đây cũng vậy này. Bẻ lên này, bẻ hướng ra này. Cái này tôi quay hẳn sang bên đây cho nó dễ nhìn này. Đây nhá, bên đây nhá, các bạn lật sang này. Quen tay rồi thì không phải lật, nhưng đây là tôi quay sang để cho các bạn dễ nhìn này. Bẻ lên này, bẻ hướng ra đằng trước này. Đằng trước là đằng phía trước này này. Đó, các bạn lật lại nhá, và các bạn chụp vào nhá. Đấy, cứ như thế các bạn đan lần lượt nhá, đan lần lượt tới phần gần hết lá cho tôi. Sau khi các bạn đan đến gần hết cái lá này thì các bạn tiếp tục lấy lá khác này. Các bạn kiểu nối đấy nhá, các bạn đè vào này, bạn cho vào đây cho tôi. Đấy, bên đây cũng vậy nhá, các bạn lấy cái lá khác đấy. Đấy, các bạn leo xuống chặt chẽ xuống như này, bạn lại bẻ lên, lại vẫn cứ đan như vậy nhá. Cái động tác này nó chỉ là nối thôi mà. Sau khi đan gần hết cái lá thứ 3 rồi các bạn này, thì các bạn quan sát thì cũng được cái chiều dài tương đối rồi nhá. Thì các bạn chuẩn bị làm cái phần đầu này. Trước khi làm phần đầu thì các bạn cắt vào những cái đầu thừa này đi cho tôi này. Đấy, sau đấy thì các bạn tạo dáng nhá, tạo dáng con rồng này, tạo dáng con rồng. Đây là cái phần đuôi này. Phần này thì nữa để làm cái phần đuôi này, cái phần này này. Quan trọng nhất là cái đầu con rồng nhá, nó phải đẹp, nó giống ở cái đầu con rồng ấy. Con rồng nó sắc sảo vào cái đầu đấy, các bạn quan sát này. Sau khi được đến đây rồi nhá, thì các bạn lấy một cái lá bản to cho tôi. Đây, các bạn lấy một cái lá bản cho một cái lá bản to nhá. Các bạn quan sát cách tôi làm. Các bạn bấm cái phần này đi, nhỏ nó đi này, cắt tỉa những cái phần lá xấu đi. Các bạn cái này bản lá càng to càng tốt nha các bạn nhé. Đấy. Sau khi vậy rồi các bạn bắt đầu dọc này, dọc cái phần lược vỏ phần sống này đi. Các bạn quan sát cái cách tôi làm cái phần đầu con rồng. Con rồng này có nhiều cách làm nhá. Đây là cái kiểu một. Sau cái kiểu này các bạn quan sát sẽ còn những cái kiểu làm nó sẽ sắc sảo đẹp đẽ hơn. Tại vì tôi bao giờ hướng dẫn từ cái dễ cho tới cái khó. Sau khi các bạn
dọc đi rồi này, các bạn bắt đầu dọc đôi cái phần này ra cho tôi. Dọc đôi cái lá này ra cho tôi nhá. Các bạn dọc đôi ra, bấm nó đi này để dọc cho nó dễ này. Các bạn chia đôi ra, chia đôi ra cho tôi. Các bạn chia đôi ra. Đấy, chia đôi đến đây nhá, đến đây này. Cái đoạn này các bạn thu vào cho tôi. Cái đoạn này các bạn thu vào lại, thu vào cho tôi. Đấy, thu vào. Các bạn quan sát này, thu vào này, thu vào để cho nó vừa cái phần này các bạn cho vào đây. Đây cũng cho vào đây cho tôi. Đến đây như vậy này, các bạn bẻ gấp ra như này cho tôi, gấp ra như này cho tôi. Các bạn dọc đến đây cho tôi. Các bạn quan sát này, đến đây nha, các bạn bẻ cái này, các bạn bẻ lên này, các bạn quan sát để ý nhá, đây nhá. Sau khi các bạn đan vào như này, các bạn bẻ lên đây cho tôi. Đấy, và cái này các bạn bẻ hết lên để làm cái mõm của nó đấy. Các bạn lại tiếp tục chụp này. Đấy, chụp vào cho tôi này. Bên đây như vậy nha này. Cái mồm của con rồng đấy. Bắt đầu này, tiếp tục này, bẻ lên này. Bạn bẻ hơi chéo lên cho tôi như này nhá. Cái này các bạn bẻ hơi chéo lên nhá, chứ không để bẻ bằng này. Tiếp tục này. Bên đây cũng vậy này. Đan hai cái lá dọc ở bên trên thôi nhá, còn cái lá này đan ở cái phần phía dưới các bạn nhá. Tiếp tục này, cứ vậy, cứ vậy đan cho tôi, đan cho đến gần hết lá các bạn nhá, là nó được cái phần hàm trên của con rồng. Đây gọi là cái hàm trên của con rồng. Đấy, gần hết lá thì nó có một cái định dạng như này nhá, là cái phần hàm trên của con rồng đấy các bạn ạ, hàm trên này. Các bạn lật lại nhá, và các bạn lấy một cái đoạn dây thép khác cho tôi này. Các bạn luồn vào đây, các bạn luồn vào cái này cho tôi. Đó, luồn vào này, luồn vào đây nhá, luồn vào đây cho tôi. Các bạn bẻ quặp cái này lại luôn cho tôi này, quặp lại để cho nó giữ đấy. Còn cái phần này là các bạn bẻ lên như này nhá. Để các bạn tiếp tục bạn đan này, tiếp tục đan này. Đây các bạn bẻ rộng ra để đan cho nó, để mồm con rồng nó khá rộng ra nhá. Đó, bên đây cũng vậy này. Xong phần hàm trên và hàm dưới của con rồng rồi các bạn này. Tiếp tục là tôi sẽ làm hai cái sừng nhá, hai cái sừng rồi 4 cái chân của nó nữa này. Thì đây, tiếp theo thì các bạn lấy một cái đoạn dây đồng nhá, để làm cái phần sừng này, sừng và phần chân của nó đấy. Các bạn quan sát cái cách tôi làm này. Các
các bạn lấy một cái bản lá nhỏ thôi nhá, các bạn dọc cái bản lá nhỏ thôi này, các bạn quan sát này. Đó, các bạn để vào này, các bạn đan này. Đan thì cái cách đan cũng như vậy thôi, nhưng cái sừng nó nhỏ, các bạn đan này. Tiếp theo là các bạn làm 4 cái chân nó cho tôi nhá, 4 chân, sau đấy thì làm những cái phần râu ria của nó, lưỡi liếc, cái phần đuôi. Tiếp tục đan lấy 4 cái chân nha các bạn nhá. Đây thì cũng lấy cái dây đồng để uốn thành hình cái bàn chân này, 4 ngón này. Xong sau đấy lấy một đoạn lá dừa này dọc nhỏ này, các bạn quấn này, các bạn quấn vào nhá, bọc hết vào nhá, bọc hết vào cho tôi này, bọc hết nhá, bọc lần lượt hết này. Đấy, đây sau khi các bạn bọc vào, các bạn đan cái phần này như là cái phần đan phần mình của con rồng nhá. Đấy, chúng ta bẻ đi cho nó có dáng dấp này. Đấy, mình làm 4 cái chân như này nhá, 4 chân này. Các bạn quan sát này, sau đấy các bạn gắn vào nhá, các bạn có thể lấy keo nến nhá, các bạn lấy keo nến các bạn gắn nhá. Đấy, sau khi các bạn đan xong chân thì các bạn dùng keo nến các bạn gắn vào này. Tiếp theo là tôi sẽ làm cái phần đuôi này. Phần đuôi thì tôi sẽ lấy cái lá này tôi cắt hình dáng cái đuôi, và tôi sẽ hoàn thiện nốt cái phần đầu, răng, riếc nó và mắt nó này. Các bạn quan sát này. Đây nha, tôi lấy cái lá này tôi cắt phần đuôi này. Cái đuôi con rồng thì tôi áng chừng nó chỉ đến đây thôi này. Cái này cắt để lại cái phần sống này các bạn nhá, để lại cái phần sống này. Các bạn cắt như kiểu cái ngọn lửa ấy, cắt cho tôi như kiểu cái định dạng ngọn lửa ấy nhá. Phần đuôi này các bạn này, tiếp tục cái phần hoàn thiện nốt cái phần chân, phần đầu.
thế là đã xong cái con rồng rồi đấy. Cái con rồng này rất là hay ở cái là cái dây thép làm cái xương nó thì các bạn có thể uốn nhá, các bạn có thể uốn theo như ý nhá. Đấy, các bạn có thể uốn theo đấy, các bạn có thể là bẻ theo như khi muốn. Cái này các bạn có thể đan một cái quả bóng để lên trên đây nữa nhá.